Xin chào, tôi là Ruby Nguyễn. Tôi rất hạnh phúc vì bạn đã có mặt ở đây vào giây phút này. Nếu như có một phương thuốc kỳ diệu giúp bạn hạnh phúc hơn, khỏe mạnh hơn, lạc quan hơn và thành công hơn. Và nếu như tôi nói với bạn rằng phương thuốc này không tốn của bạn một đồng nào, liệu bạn có tin không? Bạn thân mến, phương thuốc ấy có một cái tên thật giản dị, đó là lòng biết ơn. Lòng biết ơn là một chìa khóa quan trọng để giúp bạn hạnh phúc và thành công trong cuộc sống hiện đại này. Khi bạn biết trân trọng những gì đang diễn ra trong cuộc đời bạn, thì mỗi ngày của bạn sẽ trôi đi đầy ý nghĩa. Khi bạn luôn tập trung vào những gì bạn biết ơn, tâm trí của bạn sẽ thường xuyên ở trạng thái tích cực và từ đó sẽ giúp bạn kết nối tốt hơn với chính mình, với thế giới xung quanh và với vũ trụ rộng lớn này. Lòng biết ơn là một thứ năng lượng kỳ diệu có sức mạnh chữa lành và thu hút đến bạn những gì bạn mong muốn. Ngay lúc này, tôi muốn bạn hãy mở rộng cánh tay của mình như thể bạn đang ôm một người mà bạn yêu quý. Khi làm vậy, bạn đang mở rộng trái tim của mình, mở rộng bản thân mình để đón nhận thêm sự giàu có, để lấp đầy cơ thể bạn với năng lượng sống xung quanh bạn. Bạn có thể mỉm cười nếu như bạn muốn. Nào, bây giờ hãy hít một hơi thật sâu qua mũi của bạn. Hít vào thứ năng lượng sống tuyệt vời ấy. Nín thở một chút và tưởng tượng từng tế bào trong cơ thể bạn đang được thắp sáng lên, đang cười đùa, nhảy múa và tận hưởng nguồn năng lượng sống ấy. Thở ra thật chậm và hãy mỉm cười bằng mắt, miệng và cả trái tim của bạn. Bạn có thể tiếp tục hít thở sâu khi tôi nói và bạn lắng nghe và hòa mình vào trải nghiệm này. Tưởng tượng những ngôn từ đầy yêu thương và sức mạnh này là ngôn từ của chính bạn. Vì vậy, hãy hấp thu, hãy đón nhận những gì tốt đẹp bằng cả cơ thể, tâm trí, trái tim và tâm hồn bạn. Từng tế bào trong cơ thể bạn đang chuẩn bị sẵn sàng để được kích hoạt và kết nối với vũ trụ, với năng lượng của lòng biết ơn. Và nếu như bạn đã sẵn sàng, chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé! Tôi biết ơn buổi sáng hôm nay. Tôi trân trọng cảm giác bình yên, yêu thương, hào hứng, vui vẻ và hòa hợp mà ngày hôm nay sẽ mang đến cho tôi. Tôi biết ơn mỗi hơi thở đang mang đến cho tôi nguồn sống. Tôi chào đón từng hơi thở đang lấp đầy cơ thể tôi với sức sống mới. Tôi biết ơn cơ thể tôi. Tôi yêu cơ thể tôi. Mỗi cơ quan trong cơ thể của tôi đều đang cố gắng hết sức để giữ cho tôi khỏe mạnh và dẻo dai. Mỗi khi tôi cảm ơn thân thể của mình, nó hoạt động tốt hơn và nó được chữa lành nhanh hơn. Tôi biết ơn nguồn năng lượng sống kỳ diệu đang chảy trong cơ thể của mình. Tôi biết ơn sức khỏe của tôi. Tôi làm chủ ngày hôm nay của tôi. Sẽ có những việc xảy ra ngoài tầm kiểm soát của tôi. Đó là một phần tự nhiên của cuộc sống. Việc tôi phản ứng với chúng như thế nào là lựa chọn của tôi. Và tôi biết ơn vì mình luôn có quyền lựa chọn. Tất cả những gì tôi trải nghiệm ngày hôm nay đều là một phần của quá trình học hỏi và trưởng thành. Tôi có mặt trên đời trong giây phút này để học hỏi, để phát triển, để yêu thương, để cho đi và để nhớ rằng tôi thuộc về một thứ lớn lao hơn bản thân tôi rất nhiều. Tôi bước đi trên hành trình của mình với yêu thương và lòng biết ơn. Thái độ biết ơn là thái độ sống tôi nuôi dưỡng mỗi ngày. Những suy nghĩ của tôi luôn tập trung vào sự tích cực và lòng biết ơn. Tôi thực tâm biết ơn những điều tốt lành đang chảy vào cuộc đời tôi mỗi ngày. Tôi biết ơn cảm giác yên bình cuộc đời mang lại cho tôi.
tôi luôn dành thời gian để bày tỏ lòng biết ơn với những điều đơn giản nhất, như một bầu trời xanh, một tiếng cười vang, mặt trăng, những vì sao lấp lánh, những hạt mưa rơi xuống, những hàng cây xanh và cỏ hoa tuyệt đẹp, bầu không khí trong lành tôi đang hít thở, một nụ cười hay một cái chạm tay. Tôi biết ơn tất cả những điều tốt đẹp trong cuộc đời mình. Cuộc đời tôi đầy ắp những phước lành. Cảm ơn vũ trụ đã cho tôi một cuộc sống đủ đầy và tuyệt vời. Mỗi sáng thức dậy, tôi biết ơn vì có thêm một ngày nữa để sống. Tôi biết ơn tất cả những điều thiện lành đang trên đường đến với tôi. Tôi biết ơn gia đình và những người thân yêu trong cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn những của cải vật chất tôi có và những giá trị mà chúng mang lại cho tôi. Tôi yêu cái cảm giác được biết ơn một cách sâu sắc những thứ giản đơn, như một cái ôm từ một người bạn, một nụ cười, một cái nắm tay, hay đơn thuần chỉ là việc tôi đang được trải nghiệm cuộc đời, tôi đang hít thở, tôi đang sống. Khi tôi càng biết ơn thì những điều tốt đẹp lại càng đến với tôi dễ dàng hơn. Tôi biết ơn những bài học cuộc sống dạy cho tôi. Cuộc đời tôi đầy ắp những điều để tôi biết ơn. Trái tim tôi đầy ắp yêu thương và tôi mở cửa để đón nhận hạnh phúc. Tôi biết ơn tạo hóa đã cho tôi một món quà kỳ diệu, đó chính là cuộc sống. Tôi trân trọng tất cả, tôi biết ơn tất cả. Tôi háo hức bắt đầu mỗi ngày mới với thái độ biết ơn. Mỗi ngày, tôi lựa chọn hạnh phúc. Tôi biết ơn những cơ hội để học hỏi, thay đổi, phát triển và trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Tôi linh hoạt và đón nhận thay đổi với một thái độ tích cực. Thay đổi là một khía cạnh tự nhiên của cuộc sống. Thay đổi là một tín hiệu của cuộc sống. Cảm ơn những thay đổi đã, đang và sẽ diễn ra trong cuộc đời tôi. Tôi chọn cho mình một thái độ sống lạc quan. Tôi tập trung vào giải pháp. Tôi yêu việc học hỏi. Tôi thích được phát triển. Tôi giàu có về mọi mặt. Thái độ biết ơn chính là tài sản quý giá nhất của tôi. Nó là chiếc chìa khóa vạn năng cho tất cả những gì tôi mong muốn. Ngày hôm nay, tôi chọn mang theo nụ cười tới bất cứ nơi đâu tôi đặt chân tới. Tôi chọn là người đầu tiên mỉm cười trong bất cứ căn phòng nào tôi bước vào. Tôi biết ơn tất cả những trải nghiệm tôi đang có trong cuộc đời này. Tôi trân trọng ánh sáng trong tôi và ánh sáng trong mọi người quanh tôi. Tôi được yêu thương vô điều kiện. Tôi chính là tình yêu thương vô điều kiện. Và tôi gửi tình yêu thương tới đứa trẻ trong tôi. Đứa trẻ ấy xứng đáng được yêu thương vô vàn. Phiên bản nhỏ của tôi ơi, cảm ơn em vì đã thật dũng cảm. Em hãy biết rằng mắc lỗi là một điều bình thường. Cuộc sống là như vậy. Em luôn được yêu thương và trân trọng nhiều hơn những gì có thể diễn tả bằng lời. Cảm ơn em vì em đã là em. Em quý giá vô cùng. Em xứng đáng với những điều tốt đẹp của cuộc đời. Em đủ tốt như chính con người của em. Em luôn ở trong trái tim tôi. Và trái tim tôi thì đầy ắp yêu thương và lòng biết ơn dành cho em. Cảm ơn em, phiên bản nhỏ của tôi. Tôi biết ơn cơ thể của tôi. Tôi biết ơn những cảm xúc của tôi. Tôi biết ơn tâm trí của tôi. Và tôi biết ơn tâm hồn của tôi. Cảm ơn tạo hóa đã cho tôi trải nghiệm cuộc sống. Tôi bày tỏ lòng biết ơn bằng cách chọn là chính mình. Tôi đặc biệt, tôi có 102,
tôi sinh ra để làm chính tôi. Cảm ơn tạo hóa đã tạo ra duy nhất một phiên bản của tôi, để tôi có thể bộc lộ sự độc đáo của chính mình. Tâm trí tôi luôn tập trung vào sự tích cực và lòng biết ơn. Nó là cách sống của tôi. Tôi trân trọng tất cả những gì cuộc sống mang lại cho mình, kể cả những thử thách và khó khăn. Lòng biết ơn là chìa khóa bí mật để tạo dựng cuộc sống lý tưởng cho tôi và những người quanh tôi. Tôi chọn sử dụng chiếc chìa khóa này để góp phần tạo nên một thế giới yên bình và hạnh phúc cho tất cả. Tôi biết ơn cơ hội được sống chân thực với chính mình. Tôi biết ơn buổi sáng lung linh, chứa đựng tất cả những điều kỳ diệu của một ngày mới. Tôi biết ơn những âm thanh giản dị của cuộc sống quanh mình. Tôi biết ơn những người đồng hành. Tôi biết ơn những nụ cười thân thiện. Tôi biết ơn những bản nhạc hay giúp nuôi dưỡng tâm hồn tôi. Tôi biết ơn thế giới mà tôi đang sống trong đó. Tôi biết ơn vì tôi được là tôi. Tôi biết ơn những niềm cảm hứng trong trái tim tôi. Tôi biết ơn câu chuyện cuộc đời mà mỗi ngày tôi được viết thêm một chút. Tôi biết ơn những khoảnh khắc mà cảm hứng chạm vào tôi, khiến tôi thấy mình đang thực sự sống, chứ không chỉ đơn giản là tồn tại. Tôi biết ơn lòng nhân hậu trong mỗi con người tôi gặp. Tôi biết ơn những ngày nắng khiến tôi thấy mình đang yêu. Tôi biết ơn từng khoảnh khắc trong mỗi ngày khi tôi được yêu thương, được khám phá và được sáng tạo. Tôi biết ơn tất cả những đam mê trong tim mình, những điều khiến tôi thấy hào hứng, được truyền cảm hứng và được thắp sáng. Tôi biết ơn sự vẹn tròn đủ đầy của cuộc đời, của niềm vui, hạnh phúc và thành công. Tôi biết ơn cả những khoảnh khắc trong đó tôi thấy mình là mình một cách chân thực nhất, đơn giản nhất và toàn vẹn nhất. Tôi biết ơn tất cả những điều khiến tôi mỉm cười mỗi ngày. Tôi biết ơn sự ấm áp trong ngôi nhà của mình. Tôi biết ơn những niềm vui nho nhỏ đang len lỏi trong tâm hồn mình và chạm tới những tầng sâu nhất. Tôi biết ơn cuộc sống tôi được ban tặng và những con người quanh tôi để tôi có thể chia sẻ cuộc sống của mình. Tôi biết ơn con đường mà tôi đang đi, những bài học tôi học được mỗi ngày và những trải nghiệm giúp tôi hiểu mình hơn. Tôi biết ơn cả những thử thách vì chúng giúp tôi nhận ra giới hạn thực sự của mình. Tôi biết ơn cả những thất bại vì chúng nhắc tôi rằng thành công là có thực. Tôi biết ơn những sai lầm của chính mình vì chúng dạy cho tôi cách tha thứ và chấp nhận bản thân. Tôi biết ơn cả những nỗi sợ hãi vì chúng dạy cho tôi cái tôi thực sự mong muốn là gì. Tôi biết ơn cả những mối tình không thành vì nhờ chúng tôi tìm được người phù hợp để sẻ chia cuộc đời của mình. Tôi biết ơn cả những lời nói dối vì chúng giúp tôi nhận ra rằng sự chân thành là thứ tồn tại sau tất cả. Tôi biết ơn cả những giọt nước mắt vì chúng đã giúp tôi hiểu được giá trị đích thực của niềm vui. Tôi biết ơn cả những giông bão của cuộc đời vì chúng đã giúp tôi biết cách nâng niu bình yên. Và với tấm lòng biết ơn đó, hãy cùng nhau tri ân, cùng nhau cảm ơn cuộc đời. Chúng ta bắt đầu nhé. Bạn hãy nhắc lại theo tôi.
Cảm ơn mặt trời. Cảm ơn những hàng cây. Cảm ơn hoa trái. Cảm ơn làn gió mát. Cảm ơn những hạt mưa. Cảm ơn ánh nắng. Cảm ơn những áng mây trên bầu trời. Cảm ơn nguồn nước sạch. Cảm ơn trái tim. Cảm ơn các bộ phận trong cơ thể. Cảm ơn đôi tay khỏe mạnh. Cảm ơn đôi chân rắn giỏi. Cảm ơn cảm giác ngon miệng. Cảm ơn những món ăn bổ dưỡng. Cảm ơn những nguồn thu nhập. Cảm ơn sự giàu có, thịnh vượng. Cảm ơn những cơ hội tuyệt vời. Cảm ơn những thành công nối tiếp. Cảm ơn khả năng suy nghĩ. Cảm ơn khả năng tưởng tượng. Cảm ơn khả năng mơ ước. Cảm ơn những mối quan hệ yêu thương. Cảm ơn người vợ tuyệt vời. Cảm ơn người chồng tận tụy. Cảm ơn người bạn đời lý tưởng. Cảm ơn cuộc sống tuyệt vời của tôi. Cảm ơn không khí trong lành tôi hít thở trong lồng ngực. Cảm ơn những nụ cười tôi trao và nhận mỗi ngày. Cảm ơn những cái nắm tay thật chặt. Cảm ơn những cái ôm yêu thương của những người bạn. Cảm ơn bầu trời trong xanh khiến tôi thấy lòng thanh thản mỗi lúc ngước mắt nhìn. Cảm ơn ánh mắt trẻ thơ trong veo. Cảm ơn những bữa cơm tối ấm áp bên người thân. Cảm ơn những buổi đi dạo giữa thiên nhiên khiến tôi thấy mình là một phần của vũ trụ. Cảm ơn những ý tưởng sáng tạo. Cảm ơn những khao khát, ước mơ trong tim khiến tôi thấy mình đang sống thật ý nghĩa mỗi ngày. Cảm ơn tiếng cười giòn tan đâu đó trong gió khiến tôi thấy cuộc đời đáng yêu biết bao. Cảm ơn những cái xích tay động viên khi tôi cần động lực. Tôi cảm ơn tất cả. Tôi biết ơn tất cả. Tôi tri ân tất cả. Tôi thực tâm biết ơn bạn đã dành thời gian để có mặt ở đây. Hãy nghe video này mỗi sáng hoặc tối để những ngôn từ của lòng biết ơn này thấm sâu vào tâm trí, trái tim và cơ thể của bạn. Hãy để lòng biết ơn trở thành một thái độ sống của bạn, trở thành con người bạn. Và hãy luôn luôn lan tỏa, sẻ chia năng lượng biết ơn này tới bất cứ nơi đâu bạn đến. Tôi là Ruby Nguyễn, and I love you.